Ok, bắt đầu ca live đi. Ca live stream của chiều ngày hôm nay thôi. Chúc mừng mọi người là con Illinois. Con này game trinh thám nha mọi người. Và trước tôi có làm được một tập rồi nhưng mà tôi thấy nó hơi lỗi, nó hơi kỳ kỳ. Tôi không làm nữa với cũng mất tương tác quá. Nhưng bữa tôi đang làm con GTA 5 thì anh em nói tôi là nên làm game trinh thám thử. Thì mình quay lại với con này. Con này là cũng lâu lắm rồi. Máy của bắp chơi vẫn được. Tôi đẩy đồ họa lên max setting luôn. Coi như thế nào. Tôi đẩy đồ họa lên full luôn đó. Vô mới nha. Và có muốn bỏ qua phần hướng dẫn không? Không, nó hướng dẫn đi. Tôi có nhớ cách chơi đâu. Con này là gọi là giống như nó giống như Conan vậy nên một thành phố cận kề với sự vĩ đại, một thành phố mới không lựa cầu vẽ bề ngoài, xe biểu tượng sự tự do và sức sống. Illinois là Los Angeles á, Noi là đen tối. Mỗi người đều có một cái nhà riêng của mình, một chiếc xe để xả hơi, không bị hàng xóm làm phiền. The city where a man's home is his castle, a quarter acre of the dream made possible by victory. Nhà hai không biết với bản quyền nữa. The city of opportunists. California. The city of dreams. Cowboy, thành phố giấc mơ, nơi Hollywood. Thoughts and desires of the entire planet. Đang giới thiệu thành phố á. Game này là nói về mấy thập niên trước, năm 18 mấy 19 mấy, Hollywood rồi, Hollywood Land, gần xưởng phim. Này giống đại lộ danh vọng quá ta. Không phải là đại lộ danh vọng gì nữa. Thành phố có những người mơ mộng. Như là phỏng vấn để đóng phim à. Hoạt động ngầm. Là trường học mà. Thành phố này xây nhà bằng mấy miếng dạng gọi là dáng ép cây chứ không có xây bằng giống như mình là xây bằng cốt thép bê tông. Cái vậy thì dễ thi công, dễ tháo lắp. Bù lại thì nó hơi yếu hơn. In the Marine Corps, you deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for and that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind. Tên Khâu à. KGBL calling caller 14 Adam, come in. Sao trắng đen vậy? Hình như tôi chỉnh trắng đen, để tôi chỉnh màu sáng lại nhanh. Trắng đen. Đen trắng nè. Có màu đi cho nó đẹp anh em. Để siêu điện cho nó lót. Đó. Một vụ giết người bằng súng ở đường số 6. Đơn vị số 16 yêu cầu hỗ trợ từ cảnh sát tuần tra. 14 đang trên đường tới. Mình là xe 14. Giống GTA quá, nhưng mà mình đổi phe. Từ giang hồ ăn cướp giờ chuyển thành cảnh sát rồi. Thích còi. Con hẻm mà xảy ra vụ án. Floyd Rose homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took Giờ place. mình mới là We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy. Còn mới là cảnh sát tuần tra thôi, còn mấy ông này là sĩ quan rồi. I need you guys to try and recover the gat. Còn hai ông này gọi là mình tiếp quản cái khu vực này. Ông khuyên mình là nên đi kiếm một cái kiếm vũ khí là cái súng. Rồi vô.
This is a fist hump. Just going through the motions. Probably Làm gì right. chưa bổ à? Just get it over and done. Chạy. All right, have it your way. We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. Two heads are always better than one. Nhìn lên phía sau được nè. Kiểm tra địa điểm để tìm manh mối. Âm nhạc nhỏ. Khi tới Look at this junk. nó có tiếng là nó sẽ có manh mối. Chỉ thị manh mối sẽ hỗ trợ cho việc điều tra của bạn. Tắt chúng đi sẽ tăng độ khó của game. It's not my job to pick through other people's trash. Manh mối gì? What have you got, Phelps? Anything? Jesus. Từ từ để coi cái. Come take a look at this. Don't think this is any use to us. Cái này không giúp ích được gì. Để xuống. Báo. I tell you I'm jinxed. I always get landed with this crap. Thằng kia nó hối mình quá, từ từ. Gì đây? Dr. Fontaine, could I have a word? Tiến sĩ, chạy mẫu câu. Được rồi, chàng trai trẻ, tôi thật sự rất thích bài giảng của tiến sĩ. Tremendous amount to offer. Why, thank you. I'm always happy to receive acknowledgement for my work. The mind is the last great mystery. Bộ não chính là bí ẩn lớn nhất của khoa học, y học hiện đại. Sheldon, Courtney Sheldon. I'm only in second year, doctor. They fast-tracked me a year because of my experience during. Tôi có kinh nghiệm trong chiến tranh. That's what I wanted to talk to you about. Rồi tôi muốn nói chuyện với thầy. Battle fatigue and collapse under duress. Can it be helped? I would say yes, given the right set of circumstances. Trauma forces the mind to close down, retreat in on itself. We try to find ways to unlock the mind again through a combination of therapy and drug treatment. Hypnosis and therapy are powerful tools in the right hand. Chứ hình như là tôi do tôi chỉnh đồ quả thấp quá, nó không đẹp. Làm tôi chỉnh đồ quả cao nét luôn. A good friend of mine. He's so far away. It's like he's wandering You around. went through a lot together. Yes, doctor. Give me his details and I'll make a prognosis. I have a number of clinics in Los Angeles, Courtney. Thằng này là kiểu cựu binh chiến tranh nhưng mà nó đi học đại học. Ông tiến sĩ này nó mới hỏi là What little spare time a medical student has. Is that a deal? Is it ever? I can't thank you enough. I'm not promising a cure, Courtney. nỗi thương tích của chiến tranh I đó, want you to remember that. ảnh hưởng tới não nữa. Every physician has patients that he cannot hope to cure, for whom he can only smooth the path to death. We're never gonna find it. It's a waste of time. Từ từ. Có thông tin. Đây có gì không? Có vết máu kìa. Mình mới vết máu. Shooter put him up against Hung the thủ wall and blew his đặt brains nạn out. nhân Hell of nhìn a lên bức way to tường. go. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. Được thêm nhiều số tay rồi. Đầu mối nè. Vết máu, ok. Tiếp. Cái súng kìa. Ralph, there's something on the rooftop. Trên mái nhà. How the hell did you see that? Cái quái nào mà tôi nhìn Reflection được. in the window. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I Phản can chiếu find a từ way từ up there. cái kiến. All right, don't hurt yourself. Là ở trên mái nhà. Cái kiến nó gọi là nó phản chiếu rồi tôi thấy.
Rồi mình phải leo lên. The gun's up on the roof, right? So we need to find a way up. Cái súng này chắc là hung khí rồi. Smith & Wesson, serial S7189. Có số series kìa. Thằng sát nhân tới công chuyện rồi. Có số series là thôi xong. Bắn anh 2 viên. Hắn bắn 2 phát. Thay vì ném xuống cống thì hắn ném lên đây. Rồi, lộng bỏ túi. We should follow up on this now before the perp tries to leave town. Coi những cổ tay rồi. Đầu mối. Có súng rồi nè. Có hết 2 phát, có số series luôn. Bây giờ chỉ cần gặp ông chủ để bán súng rồi ra, đúng không? Ok. Nó đang chỉ mình cách xài đó, chỉ mình cách coi manh mối này nọ. Nói chung là mấy con game mình mới chơi là mình phải biết mấy cái này đó. Còn không thôi là ngu người. Could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. Rồi, đi tới cái cửa hàng bán súng gần nhất. Are you sure about this? It's not really our gig. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little Boy Scout, Cole. Đây có cái gì đây nè? That uniform, can you? You'd rather round up drunks and help old ladies across the road? I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass. It'll be fine, Ralph. À đây, thuốc lá. This doesn't pertain to the case. Không liên quan tới vụ án. Kỹ lắm đó nha. Có đường đi lên nè. Có dấu gì vậy này không? Không có gì đâu. Kêu tôi tỉnh dậy đi đi chứ. Cứa này. Có đi điều tra coi có thêm manh mối không để dễ bắt. Ừ. Nó mới cái tin cái gì ở đây nè. Wake up, Cole. Thôi kệ đi, chắc hết rồi. Lên xe. Nút E đó là xe. Nút khác nút GTA. Sao nút F? Không mà nút E cũng hợp lý. Like sớm thế. Game hay phải like sớm cho anh em là không coi được nghỉ. Game gì đây là game trinh thám đó. Bây giờ là mình lượm được cái súng lục hung khí của thủ phạm để lại rồi. Bây giờ nó trên khẩu súng nó có đây là số series nè 17893 F17893, nhớ cái 893 là được rồi. Được chưa? Đi thôi. Ủa? Từ từ. Địa điểm cửa hàng súng. Đặt điểm tới. Ôi con phải vẽ trên sổ mới tới đó được đấy chứ. Đi ra, công an đang làm công việc. Game này game kiểu là thập niên trước ấy. Không biết có bồi thường không? Đụng trúng xe thường dân. Không mà nó phải né mình. Mình đang làm nhiệm vụ. Nhức đầu quá tắt đi. Game này phức tạp thế. Coi này của Rockstar luôn, cũng chung gọi là chung
cha mẹ với GTA đó. GTA mình làm ăn cướp, làm bà số đen, bây giờ qua game này mình làm cảnh sát. Mà mình không biết bản đồ ở đâu luôn. Bản đồ cái minimap nó cái chạy theo minimap rồi. Sao nó không vẽ đường cho mình đi ta? Nó đỡ lạc, quẹo tùm lum hết trơn. Ôi. Giúp tôi một like nha Gozo. Biết rồi, cái bully tôi biết rồi. Nhưng mà tôi không thích cái bully lắm, tại cái nút nó lộn thì mèo hết trơn, khó chơi. Cửa hàng súng 10 giờ rưỡi tối. Cửa nhìn đây nè. Cái game này rất là, nó làm cái khuôn mặt rất là quan trọng á anh em. Cái game này nó làm cái mặt của mình nó rất là chi tiết luôn, để mình có nhìn mặt, nhìn vô mặt cái thằng tội phạm hay là nhìn vô mặt nhân chứng á, coi nó có thiệt nó xạo. Smith & Wesson, model 27 registered Magnum, chambered for 357, nickel plated with pearl grips. Giờ bán súng bằng ngọc trai. Ông này ông cạnh súng quá vậy? You're not suggesting he's the owner. No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You Ông know này biết this gì vũ piece khí. will stop a rhino. These babies Tính queo à, ông cầm súng chỉ trong khi đó súng nó súng của tội phạm mới giết người xong. Cứ tự nhiên, ok. Tại vì mình làm gọi là điều tra mà. Order. Model 27 with pearl grips. Bây giờ đi dò này nè. You see it on there? Bây giờ mình phải dò cái số series à. Tôi đi bên này, series number nè. Cái đuôi nãy là bao nhiêu quên rồi. VS đúng không? Này nè. Nó là S gì? Đúng không? S17 nè, đúng rồi, 893 nè. Thằng này. We're in luck. Errol Schroeder, 203 South Glass Street. Ordered the gun in February 46. Tên khó đọc vậy. Rồi, mình đã có tên rồi. Anytime. Always happy to help out the LAPD. Ok, ông này ông nói rất là hân hạnh giúp đỡ cảnh sát. Ra rồi. Do we call it in? Chứ là gọi dở không? Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. Mà đã có tên nó thằng thủ phạm cũng như là biết nhà nó rồi. Hỏi có nên là để kiếm thêm hỗ trợ không? Cái mình thằng đồng đội mà nó không. Tới căn hộ của nó luôn. Đặt làm điểm đến. Vũ khí của nó là mình đang nằm trong tay mà mình sợ gì? Nó đâu có vũ khí trong tay đâu. Nó có khi nó mua 2 cây là ăn cám. Cái này đồ họa như bully, thì nó chung một hãng mà. Cái này đồ họa giống bully là biết sao không? Nói chung cái Rockstar công ty đúng không? Nó có những công ty con làm cho, ví dụ công ty con này sẽ làm game này, công ty con kia sẽ làm game kia. Chứ nó không phải là nó dục một cái công ty là làm tất cả các game đâu. Cái con bully với con này là chung một công ty á. Chung một là cái nhóm lập trình viên á. If Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. That's why they get caught. And 2 out of every 3 crimes are done on impulse. Tôi ghét nhất cái game mà cho đi xe bắt mình chạy á. Qua cầu rồi. Rồi cái con này cũng thế giới mở. Anh này biết không, con này trong máy tôi 1 năm rồi đó. Hồi trước tôi có lao qua một lần rồi mà thấy ít người xem, ít người tương tác với nó quá, nên tôi không làm có một tập rồi xong rồi bỏ. Giờ làm lại. Rockstar cũng là công ty con. Nói chung á là nó thành tập đoàn rồi chứ không phải là công ty nữa, gọi là cái Tech Two là tập đoàn rồi. Rockstar là công ty làm game, hãng làm game, bán cổ phần cho tập đoàn. Thì cái cổ phần nó bán giống như bao nhiêu phần trăm á, là nếu mà nhiều phần trăm quá thì cái thằng tập đoàn nó sẽ có quyền quyết định luôn. Thường là nó bán cổ phần á, bán nhượng quyền cổ phần để nó lấy tiền đó để nó làm game, hoặc là ở đâu ta, căn hộ đây tên khó đọc, cái Suler hả? Vào đó hả?
Nhà nó bán quần áo. Bạn có thể đi qua cái cánh cửa có tay nắm màu vàng. Này hả? Phải này không? Ủa, đâu được đâu. Đây. Kiểm tra hòm thư để đi tìm địa chỉ căn hộ của nghi phạm. Số 2. Schroeder, apartment 2. Căn hộ số 2. Đi thôi. Căn số 1. Căn số 2 ở đây luôn. Số 3. Số 2 đây. Có cửa. What do you guys want? Các muốn gì? I'm Officer Cole Phelps. Tôi là sĩ quan cảnh sát. You're the Cole owner of Phelps. Smith & Wesson Model 27, nickel plated with pearl grips. I might be. Có lẽ. What of it? Then you'll Vậy be có chuyện surprised gì? to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. You're out of your mind. Scooter Cái người bố trí à? works for me. Anh ta làm gì cho tôi? Khẩu súng đó đang nằm trên kệ tủ của tôi. What the fuck is going on here? Chuyện quái gì thế này? Ở đây bắt Schroeder. No way. You're not taking me Còn down. ta hắn lại. Đâu đời nào? Ý. Bọn nó quýnh luôn kìa. You ready, tough guy? Huh? Mày. That was a very bad. Mày. Né. Mày. Trời ơi, thằng đồng đội mình xịt đi. Ây da. Quit prancing around and hit me. Ây da. Mày nè. Thằng đồng đội cũng bóc giấy đấm cái nó xỉu luôn rồi. I'm fine. I hardly felt it. He's lucky he caught me off guard. Đấm chúng tôi thì sẽ cảnh giác Keep đi. an eye on him, Ralph. I'm gonna take a look around. Giờ điều tra ở nhà. Điều tra ở nhà nó coi nó có cái gì bí mật không? Đây là gì? Giấy tờ gì đây? List of names and a series of numbers. Danh sách một dãy số. Floyd Rose's name is in this. Floyd. Coi lại. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. Được, mình phải lựa chọn, nếu mà gọi người đến đó thì mình sẽ có bằng khen. Officer Phelps. Còn nếu mà mình cứ điều tra tới á thì sẽ xui mình đụng vô ông dò dẻ, có nghĩa là đụng vô thế là phía sau á là mình ăn cám luôn. Rồi. Xong. Bây giờ mới vô game mà nãy giờ mình chơi trailer thôi, chơi demo thôi. Con này phức tạp hơn Sherlock Holmes. Mà con này hay hơn. Cái này nhớ lại ngày xưa lúc mà mới đi chiến tranh về, lúc này hình như là kiểu cụ quân nhân á, xong rồi thằng Khâu này, thằng Khâu Phiêu này nó chuyển qua nó làm cảnh sát. Lúc này hình như là chưa, mới bắt đầu đi nhập ngũ thôi. Excuse me, Sergeant, but Excuse me? Fuck you. You say another word and I'll break your Lúc nào trung sĩ cũng vậy giờ chửi với mặt mình. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. I didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Any other gentlemen for OCS? OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus đang is gọi for men là who want to fight. nhớ lại quá khứ. Well, you picked the right Bữa nào place, chơi Cole. thử. A city that needed an honest cop like a thirsty Cái câu man đó needed water. hình như tôi có chơi qua rồi. You'd heard the stories, but you weren't interested. Mà chơi được một You tập were hay tập here gì? to fight the good fight, solve cases, right wrongs. Hình như là lên chất rồi đó anh em. The force is like politics. There's no Hay là city chưa? on defense. Như chưa. You have to choose Hết sides. cái vụ án này mới lên chất. A brown paper envelope or a Greyhound ticket to Vụ Palooka. án mới. It could only ever end one way. All units to 211 in progress and shots fired at Westlake Savings and Loan, 1415 West 3rd Street.
unit to handle identifying code 3. We'll take that. It's only a couple blocks from here. 14 Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised, suspects are armed and dangerous. Nói rồi, đối tượng có vũ khí rất nguy hiểm. Rồi luôn, chắc cướp ngân hàng rồi. Chạy tới đó chắc gặp che vào với Phan Liên quá. Đâu biết được chuyện gì xảy ra. Nó chạy rồi thấy che vào với Michael này bắn nhau sùm nữa. Tới rồi. Trời. Còn nó bắn cái ghê vậy. Trời ơi. Phải hả? Ồ, móc súng săn ra. Bắn sao? Bay màu. Rồi. Weapons on the ground now. You're moving. Try for the front door. Keep your goddamn head down. Use the cover, Phelps. We don't know how many are in there. Take it slow. Backup will be here soon. I'm getting hammered here, Phelps. LAPD, put down your weapons. The bank is surrounded. I'm offering you a chance. Copper. You get me closer? Ôi, thì cũng hụt nữa cha. Mày nè. Ôi. Stay down. Từ. Nghe đây. Mày nè. That's it? We got them all? I think we got them, Cole. Should be all clear. Clear. Lieutenant Hopkins says anytime you reach for the shotguns, you're either going to end up dead or wearing a citation. So I guess... It's okay, Ralph. You did well in there. Thằng cộng sự mà nó sợ. Tại hồi trước mày là quân nhân á, nên súng máy nó bắn ầm ầm. Cô này không có vụ ngân động thời gian như Michael ha, ngân động thời gian là mấy này tới chỉ tôi. Hôm nay là mấy ca chắc 3k quá. Tôi tranh thủ like sớm để được 3k đó. Con này like tới 6 giờ tôi đi ăn. 7 giờ mấy like tiếp 1k nữa, 10 giờ like nữa. Lại nhớ lại ngày xưa rồi. Here are the veterans. The Japs love to shoot officers. If I can make a name for myself in this war. Chắc cái này nó sẽ dính dáng tới một cốt truyện về sau quá. You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? Anh em coi giúp tôi trận đại này nha. Tập trung vô coi để về sau nó có dính dáng gì tới cốt truyện. Tôi không biết cái con này nên tương tác ít bình thường. Cứ coi thôi, nó tại vì nếu ông biết hết cái cốt truyện thì có gì đâu mà nói nữa, nó còn gì đâu mà hay. Con này là phải không biết cốt truyện sau đó mình mò, phải không? Mình mò từ từ nó mới ra cái gọi là hung thủ phía sau nó mới hay. Chứ ông biết hết cái chuyện thì lại bên trong kể hết trơn. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before he jumped parole. Ấy, thằng này hàng trốn chưa? I'll head him off in the car. Đi theo. Đối tượng tình nghi. Thằng này giống như tội phạm vượt ngục. Ui. Rồi chặn đầu rồi, xong rồi. Rồi sao leo lên được? Bắn gì hụt. Chạy lại nó rồi. Nó đâu rồi?
để leo lên đây kìa. Không bắt tao hả? Nghĩ sao không bắt được? Để đâu cho thế? Kết thúc rồi. Người ta là bà rau. Give it up, Bowers. There's nowhere left to go. Rồi, ý, nó quýnh mình á. Trời ơi, tôi biết ngay mà. Looks like we've got the place to ourselves. Ê. Mày. Mày. Này vô. Mày, knock out. Quýnh lén tao hả? How you doing, Wendell? Your parole officer's feeling lonely. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years' time. Watch your head. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work. Cộng sự mình nó gọi là nó còn khè thằng đó nữa. Lỡ mình hết ra khỏi tù đó thì ngày tới công chuyện vậy đó. Lại nhớ lại ngày xưa trong quân đội nữa rồi. Cứ sau một vụ án là cứ mình nhớ về quân đội cái. Nó nói một hai tay ngày xưa mà. Không có đâu về sau là còn nhiều cái mới vô. Mới vô đánh đấm nó đơn giản. Chứ còn Rockstar trước giờ rồi, anh em thấy GTA nó quýnh có hay không? Chủ yếu là bắn súng thôi. Chấm điểm rồi. Kelso có 2 điểm. Franklin 7, Merrill 6, Kowalski 6, Weiss 5, Hudson 5, Kelso 1. Candidate Kelso. I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in the schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! Đây là học viện sĩ quan. Mọi cảnh sát đều có một vụ án tiếng tăm. Đó là cái vụ án nó giúp mình leo hạng á, lên chức. Như nhờ cái vụ án này mình lên chức nè. Là kiểu nó đi tuần bình thường. Có tiếng súng rồi. Vụ án này tôi nhớ được chứ tôi làm không được nè, tôi tập trung làm. Người tránh xa cái xác được không? Có gọi xe cứu chưa? Được rồi. Rồi xa. Và đi tiếp. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Điều tra vụ án. Everybody stay back. Let us do our job. Thằng Liêm kìa. Crowded street. Đó, điều tra thử cái xác nè. I've seen everything. Xem xét cái đầu trước. Mới chết. Cái gì đâu? Bỏ tay ơi. Bỏ tay này coi. Mà bên này nó có một thư. Biên lai đặt cọc. Khuyên tay ngọc trai. Ồ, vậy là ông nào đi mua. Vậy là ông đi làm cái khuyên tay ngọc trai. Ông đặt cọc trước. Hình như là chưa có mua, đặt để làm thôi.
Hết chưa ta? Hết rồi. Mới đặt cọc từ cái trong cái tiệm này ra chắc luôn. Có cái gì đó ngay đây. Có cái này cái xác rồi, từ từ. Ở phía kia nó có cái gì chiếu chiếu rồi đó đó, đây nè. Đạn. Shell casings. Đạn 32 ly. Dữ vậy. 3.2 ly chứ sao 32 ly được. Cái viên 12 ly 7 chà bá lửa luôn á. Hồi trước tôi đi cái dùng cái viên 12 ly 7 tôi bắn bự lắm. Mà cái này 32 ly. Có cái gì đó đây. Đây. Súng. À. Súng. Rồi coi đây số series FN Browning. Serial number 01138. Might need to run it by a gun store. Eagleson's gun store's a couple Còn blocks tới nước ngoài from khác here. nữa. 01138. This guy in the crowd thinks he saw something, Cole. You better take a statement. Don't you people have anything better to do? Không, cái này tôi coi rồi, Từ từ đó. Sir, I'm Officer Phelps. What exactly did you see? Ông này hồi nãy tôi thấy trước mặt nè, tôi nghe tiếng súng. Tôi nghĩ đó là tiếng xe hơi nổ thôi. Tôi thấy cô gái chạy cho bên trong này. Nhân chứng. Đồ mó để tôi coi lại từng cái một nha, từ từ. Của bắn người. A với D. Vào đây. Biên lai mua khuyên tai, đăng ký của ngân hàng. Vỏ đạn 32 ly. Tổng cộng có 5 viên. Tôi thấy trên vỉa hè là bắn 5 phát. Còn ok. Tiếp tục. Lạ thật, tại sao nghe tiếng đạn mà là tiếng xe hơi nổ? Có thể là nghe tưởng tiếng xe hơi nổ. Speak to the witness before homicide arrives, Phelps. If you think she's lying, don't be afraid to get forceful. Verbally, of course. Hỏi nhân chứng, nếu mà mình nghi nhân chứng nói xạo thì mình làm việc biết phạm, bị các mặt mình hù. Nhìn mặt của con nhỏ đây nè, nhân chứng á, mình sẽ biết được nha. Nên cái này quan trọng lắm, cái này mà sai một cái là gãy đó. Rồi nó không có lùi gì. Chừng vô đoạn này. Can I help you, sir? Cái này là nói chuyện lắp bắp. I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Cô có biết một nạn nhân không? Khóc. Anh ấy là chủ của tôi. Ông Cay. Ông Cay. Ngày Cay là gì? À, họ luôn, còn cô. Mình đã biết thông tin của người phụ nữ rồi. Rồi ngồi xuống. Tra khảo. Nhân chứng kể lại. Câu chuyện sẽ được liệt kê bên phải. Do you think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Xạo, anh em nhìn vào cái mặt nó kìa. Nếu nhân chứng đang nói dối và có bằng chứng, chứng 3 để cáo buộc nhưng nói dối. Đó anh em thấy không? Cái mặt kìa. Cái mặt kìa kìa. Anh em coi kìa. Lão lìa lắm. Lão lìa lắm. Nói xạo.
know, officer. A man is dead, Miss Galetta, and it's a criminal offense to lie to a police officer. I ought to take you downtown. Get out! Get out right now! Send in one of the other policemen if you must, but I won't say another word to you. Ôi, nhỏ này nó dối, nó đuổi tôi luôn rồi, nó không cho tôi mình thăm dò nó, có một cái nó đuổi tôi luôn rồi. Làm sao làm lại ta? Không, nó xạo quá, có nghĩa là nó nói nó đi trước. Đầu tiên á là nó kể nè, là nó đi lanh quanh trong khu phố cái giờ ăn trưa, xong ông chủ rồi tới quét là đã quá giờ ăn trưa rồi, phải đi về làm việc. Xong rồi nó nói nó đi trước ông chủ, sau đó bị ông chủ bắn, nó sợ nó chạy trong này nó trốn đó. Nhưng mà cái mặt nó láo lia lắm, tôi nghi là nó dối. Tán mặt không chịu khai. Có mình mối từ từ, có mình mối. No good to me. Sử dụng với mình. Đuổi tôi ra khỏi đây rồi. Không thèm trả lời. Đâu dài qua đây. Tôi phải có manh mối từ Chiến với nhỏ này. Chết hết rồi. Con nhỏ này nói dối. Mà mình không có cái đây mình buộc tội, nó tức ghê. Rồi. Con nhỏ nào không thấy gì hết trơn á. Không, chắc là không, mình phải đi theo cái hướng coi mã số súng rồi. Đây nè. Cái số series nè 01138 nè. Thôi bây giờ mình đi coi số series thôi. Điểm với hàng súng nha. Thôi được rồi. We have the murder weapon? But no murderer. The girl saw it all, but she clammed up on me. Quả giữ im lặng với tôi. We could trace the gun. Tôi phải lần theo Vũ Xu ơi. Cái khẩu súng thôi. Maintain the perimeter. Kiểu này đảm bảo được hiện trường. Tôi với thằng cộng sự đi ôi, nếu là đụng chết người cái mình chuyển qua mình từ cảnh sát Bình Thành ăn cướp luôn bây giờ đây nè. Trong GTA. Is that supposed to be funny? I'm just saying that sometimes you need to pour some sugar on these broads. Nó cần mình góp tay vào mặt. Rồi là nói chuyện với nhỏ nó ngọt ngào hơn. You shouldn't dole it out if you can't take it, Phelps. She was a looker though. Tell me I'm wrong. Quái hơi ưa nhìn. Đối với tôi trời mình thấy ghê. Nó nhỏ nhân chứng nãy á. Nó ưa nhìn. Tôi nhìn là theo ý là đẹp á. Ơi lố rồi. Tôi qua đậu xe lại. Mấy cái này chắc có bảo hiểm lo. Làm đổ hàng của người ta rồi. Phần này là mình phải chạy xe cho đàng hoàng chứ không có như phần trước được, không như GTA được. Cái súng đâu ta? Ông chủ khác nữa rồi. Thằng này nghiệp nặng quá. Officers, what can I do you for? Có thể làm gì cho ngài? Officers Phelps and Dunn, sir, Wilshire Division.
We need you to Thành là trace tên the Đun serial. à. Sure. What's the make and model? Rồi cũng lớn tuổi. Model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it. Tôi không có bán loại súng này. Europeans love them, Người but it's châu Âu pretty thích rare chúng. you find one over here. Nhưng chúng khá Although hiếm. I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Người ta gửi tới sửa thôi. Edgar Callow was his name. À, có tên rồi. Fired, but he brought it in here for Lão này không bán súng đây, súng loại này. And he bought a box of cartridges and he left. Nhưng mà có một thằng đem tới để sửa thôi. On his lunch break. Said he worked at Hartfield's jewelry store just up on Broadway. Thanks for your help. Cảm ơn đã giúp đỡ. Có mình mới rồi. Điều tra cửa hàng trang sức của cái thằng mà có cái khẩu súng này. Địa điểm cửa hàng trang sức. Thằng này là chủ cửa hàng. Tại sao lại nó đi bắn chết thằng kia ta? Cũng không hiểu. Nó chỉ có mình nói chung là thằng ông kia đặt cọc đồ từ cái cửa hàng làm đá quý, làm hai cái khuyên tai á, trong mà chết á, rồi nó dính dáng về tới thằng này mà thằng này giết ổng ta. Thằng này là chủ của chủ làm trang sức tới rồi nè. Người ta như bên nào ta, bên này vậy. Cửa hàng trang sức Hartfield. Vô. Officer, can I interest Không you có in liên your quan. watch? Officer Cole Phelps, are you Edgar Callow? No. Mr. Callow is out back. He said he'd lie down. Xạo. I'll buzz him for you. Nó chạy đó. Dưới theo. Son of a bitch! Go, Cole, go! Nó là thằng chủ đó, nó giả bộ nó nói nó là kiểu nhân viên thôi để nó vô nó kêu mà nó bỏ nó chạy. Cao lưu đứng lại. What's the special of the day? Chạy đâu rồi? Không được đấy, để đó tự tình kia bị thương. Hình như là chỉ chĩa súng thôi thôi. Officer Cole Phelps, are you Edgar Callow? No. Mr. Callow is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Nhưng cái mặt nó biết xạo rồi. Đi theo. Son of a bitch! Go, Cole, go! Hurry, officer! He's getting away! Hình như đâu được bắn. Get back here! There he is, officer! Bắn chỉ thiên mới được. Rồi bắn chỉ thiên rồi. Don't shoot mà nó. Too late, Callow! What was that? What on earth? Was that an explosion? Oh, brother! Stop or I will shoot! I can't believe this is happening. Edgar Rồi, bị bắt rồi. You're under arrest for the murder of Everett Gage. Ông bị bắt vì tội mưu sát. Trời, thằng đồng nghiệp cười. Tính ra nó không làm con mẹ tôi làm hết trơn, có khi lên chức. The one you never solve. The one that keeps you awake at night. The case that gnaws at your guts and ruins your marriage. The case that keeps you propping up a bar as you relive the what-ifs, the might-have-beens, the half-leads, and the half-truths. The case that other cops murmur about whenever you walk past. The case you never, ever discuss. God's mill may grind slowly, but it grinds finely, son. Đây là trưởng đồn cảnh sát. Bây giờ ổng sẽ cho mình cái quyền là vô I hear you're quite the climber. là tra khảo cái thằng Khao Lu hồi nãy đó. How would you like a chance at smiting this? Để cho nó khai ra sự thật. You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. Thôi công mình KS. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. Cái này hay đúng không, Gozo? Curious as to whether you can turn your hand to interrogation.
Cuốn cái đúng không? Takes a certain animal cunning. Một chút xảo quyệt cũng được. Do you think you might be ready for Bạn that? có sẵn sàng cho việc đó chưa? Yes, sir. Ok, tôi đã sẵn sàng. Good man. Tốt lắm. You need many things Ông for cần conviction. nhiều thứ để kết tội đấy. A motive, Một phiêu, opportunity, ông cơ phạm tội, hard evidence, cơ hội, and best of all, a confession. chứng cứ vẫn If you vững fail vàng. in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. Cậu thể dùng một số bạo lực thì có thể có những thứ đó. Very good. The evidence is Cũng được hả? overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil. Bring me a confession, young Phelps. Đem tới tôi đời thú đội của thao luôn. Don't fail me. Đây là cơ hội của cậu, đừng làm tôi thất vọng. Vấn đề là bắt được nó không chịu nhận nên luật sư tôi chưa đến, tôi sẽ không nói gì hết. Luật sư sẽ không cứu được ông đâu. Ông đã giết một người một cách tàn nhẫn. Ông phải trả giá gì đó. Mình chứng cứ chứ được. Let's talk about the shooting. Cái gì vụ bắn người? Do you deny shooting Ông có phủ nhận đã bắn gây không? Tôi là một người kinh doanh, tôi kinh doanh mọi thứ. Ông này nói gì cái quái gì? Tôi dám chắc luật sư tôi sẽ ở đây. Nói dối cái mắt thôi kìa. You blew a man out of his socks over an empty grudge, you son of a bitch. Do you think I have sympathy for you? That's the way. Keep needling me. Try the rough stuff, and my lawyer will be making an official complaint. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. Sai rồi. Bị chửi nè. Mà làm tôi thất vọng. Get back in there and raise some lumps, boy. I need a confession. Chửi mình. Mới có đầu chọn sai. Không như mà phải nó có 4 cái lựa chọn, một đúng hai là sai, 3 là hình như nghi ngờ, 4 là dùng trực giác. Tao mắt nó láo lia kìa. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Tôi trực giác nha. Đúng sai. Dạ là ông nói đúng rồi, cái câu đầu tiên nói đúng rồi. You think I'm stupid? Think I'll just do whatever you want because you're a nice guy? À. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. Tôi chửi nữa rồi. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there and raise some lumps, boy. I need a confession. Một ngày bị chửi 2 lần, khốn nạn này. Đừng tội giùm cái đi. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Mặt tôi cũng ráng luôn, bị chửi quá. Let's talk about the shooting. Cái nào nói thiệt câu đầu rồi. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Có nhận xét thiệt mà. Vẫn sai. Mr. Kalu, make this easier on yourself. Get it off your conscience. You think I'm stupid? Sai kìa. Think I'll just do whatever you want because you're a nice guy? I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. Cái chặt chát mình cũng sai luôn. Vậy là mình phải coi lại. Vậy là mình phải coi lại cái sổ tay á.
Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help Đoạn này you, mình Mr. phải Cullen. hiểu cái cách You shot a man dead in cold blood. tôi You're vẫn chưa going to hiểu have to lắm pay for that. về nhân sức nghi phạm người. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Tôi đang trực giác nè. Rồi bỏ một câu trả lời. Chỉ còn nói thật hoặc nói đúng rồi, nói dối thôi. Mà chỗ nói thật là sai rồi. Nói dối. Deny owning a Browning pistol, serial number 01138. I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You À, can't prove I used my gun on nó nói là Gage. cái súng của nó bị ăn cắp rồi. Nó tỉnh bơ à. Didn't I ask for a lawyer? Shouldn't you be on the phone, officer? Bộ luật này là không có nói được rồi. Biên lai đặt cọc. Không, tôi nghĩ là một trong hai cái này thôi. Đúng, ngon. Anh đem vũ khí đi sửa, có tên. Thì tại sao nó là mất? Amazing what the nebbishes will recall when it suits them. Động cơ tiềm năng có thể là tôn giáo. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Cullen? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? À, thằng này phân biệt chủng You're tộc. not denying you're a Jew, Mr. Cullen. Ông là người Do Thái à? It's not Germany. Nước Mỹ. It's not a crime. Không phải Đức. Some people don't like Jews, Mr. Cullen. Có nhiều người không ưa người Do Thái. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Cullen? Gay ghét người Do Thái, đúng không? Phải dùng trực giác cho chắc ăn. Nói thật rồi. Nhìn mặt nó không có kiểu mà... Gage was a Jew hater. Get it off your chest. Gage and his kind are pathetic. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. Nhức cái đầu quá. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. You disappoint me. Đi chữa tiếp rồi. Get back in there and raise some lumps, boy. I need a confession. Chọn sai một cái là coi như fail luôn, làm lại từ đầu. Hiểu rồi, bây giờ mình sẽ chọn nhanh luôn mà không phải trực giác nữa. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Mình nói dối, nhưng mà nó nguyên lại là biết rồi. Thứ ba. You deny owning a Browning pistol, serial number 01138. I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. Chứ cũng khó. Nó nói là nó bị mất. Cái này. You had the gun cleaned and bought a new box of Ông đem khẩu súng đi bảo dưỡng mà ông dám nói là bị người ta ăn cắp rồi. Is that so? Có tên. It's amazing what the nebbishes will recall when it suits them.
Tôn giáo. Let's change the subject. Thay đổi chủ đề nhé. Fasting for Yom Kippur, Ông đang Mr. trai đúng Cole? không? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Chửi mình là đồ phân biệt This is chủng tộc. America. It's not Germany. It's not a crime. Some people Ăn don't trai like Jews, thôi, Mr. gì Kalu. gì tới phân biệt chủng I tộc. guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Tôi không hiểu anh nói gì hết. Có nghĩa là mình không biết thực sự là cái ông này, cái ông khai bị giết nè, là ổng có thật sự là ghét người Do Thái hay không. Nguyên lai đặt cọc. Nghi ngờ nha, mà nãy chọn nó thật là sai rồi. Đúng, ngon. Left-wing leaning parasite. Rồi You cái sinh expect trùng me to phần sit chân here and chân listen trái, to your rồi tay trái. You call me that? You sit there and you call me those names. Giả bộ nói vậy ra để đụng vô cái ngứa của nó. Đâu không bị gì đâu. Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first-degree murder Giết of người Edgar cấp độ Gage. 1. I respect your beliefs and your right to hold them. Xong rồi. I hope for your sake. Đây là mình nghi ngờ, xong rồi mình sẽ Murder in the second degree. nói chặt vô cái đó để cho nó tức, nó chửi không, nó đòi giết mình luôn, nó đòi giết kìa. Gọi là đụng chọc máy vô đó. Thì cái đó là mình không có bằng chứng. Masterfully done, Làm rất tuyệt. Sĩ quan Phil. Isn't it, lad? Yes, sir. Lên chết Then let rồi. me have a word with the chief of police, young folks. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, boyo. But here's a piece of advice. Get yourself 2 suits, get them pressed. You'll be needing. Kiếm 2 bộ vest thật phẳng. Lên chức. Giờ là mình không còn đi tuần tra nữa, mình chuyển qua làm sĩ quan điều tra rồi. Giờ 1 tiếng đồng hồ mới được lên sĩ quan. Đó, xong. Không phải hiểu cái cách điều tra, giờ tôi hiểu rồi đó. Đợt này mà có bị bắt thằng nào mà nó không có nhận tội nữa thì tới công chuyện với tôi. Lên đồ vest rồi. Here's your new desk, kid. You're on traffic. Bàn mới của cậu đây. The hot sheet is posted here, next to the map. What's his problem? That's Biggs. He's an institution. So this is what all the fuss is about. Why couldn't they build a freeway that goes past my place? They haven't even approved the money yet, kid. The bond issue won't be till December. It'll be years before any of this will happen. Lên văn phòng ngồi rồi. Stefan Burkowski. I've heard all about you, Phelps. You go easy on me and let me earn the odd citation, and maybe we'll get along fine. I'm here to learn, Detective. Cộng sự mới của tôi. He's an intense one, isn't he, Mel? Who's intense? The newly minted detective here, Cole Phelps. Hi, Phelps. I'll be keeping an eye on you. Cái thời này là còn hút thuốc nhiều quá. Ai cũng cầm điếu thuốc vì phò. Busting hookers and dope fiends. Who was that, Commander? Roy Earl, chief detective and advice. Do they all dress like movie stars? Well, Roy is a movie star. And the whole of the seedy side of LA is his audience. What is that supposed to mean? Stick with me, kid. You'll find out. And now some housekeeping. Warm Central Division welcome for Detective Cole Phelps. Some of you guys may know Phelps. He's the cop who broke the jewelry store murder. Stand up and take a bow, Phelps. If it's all right with you, sir. That's an order, Phelps. Shh, quiet, everybody. Phelps is one of only 2 serving LAPD officers who received the Silver Star during the war. Really gave it those lousy Japanese. I did my best, Captain. Why you war heroes always so modest?
I've partnered Phelps with everybody's favorite Pole, Stefan Bukowski. Đang gọi là giới thiệu từng người. Well, that's why we have partners, right? Okay, can it, guys? Stick with Bukowski. He's a good Giờ là mình sẽ theo những vụ án lớn lớn. I'm going to start you out with one case. Do okay? I'll give you a couple more. You screw up, you'll be rousting vagrants and running license plates. Now get down to the PE freight depot, 6th and Alameda. A patrolman called in a suspicious vehicle. Signs of foul play. See what you can Có dấu find hiệu là Come on, Phelps. nghi phạm. Goddamn captain's making me resubmit the paperwork. Đầu mối. Chiếc xe bị bỏ lại. Đi thôi. Giờ mua GTX 2060. They really pushed you through quick, didn't they? Kệ đi cũng được, 2060 cũng được rồi. Chơi nếu ông không có livestream như tôi chơi bình thường. What do you want me to say? I didn't ask for any favors. Thì tới ra trung tâm. Đi đó. Có ở ngay ra trung tâm có ta để lại nghi phạm nó để lại cái chiếc xe. Bây giờ mình tới đó mà để mình điều tra. Ê, ship đây, ra ngoài. Let's set. You know this place? Cái chỗ đó à? Tất nhiên, nó nằm gần xưởng ga cũ. Trạm tín hiệu. Trong bãi kho hàng. Tôi sẽ lái tới đó. So, tell me a little about you. Quán đồ ngon, quán đồ này. Ôi bự vậy. So, Phelps, are we friends now, Bukowski? Con này nó không tự vẽ đường cho mình rồi. Vị trí vụ án đường phố. Nó không có vẽ đường cho mình đi rồi. Phải tự chạy. Có stream vài game mà. Tiêu thì đẩy đồ quả thấp thôi. Tiêu thì đẩy game đồ quả thấp xuống. Còn có nào mà nặng quá thì thôi dẹp luôn. Tôi nghi con GTA 6 con 2060 chạy không nổi luôn á nha. Nếu ông xác định ông mua để ông 5 sao chiến con GTA 6 thì đừng có mua con 2060 chạy không nổi đâu. Lên hẳn 3060 đi. Hoặc là lên lên 2080 luôn. 2080 luôn Mega mới chịu nổi. You were up there all night, draped in the flag, knife between your teeth, gun at the ready. GTA 6 tôi nghi nặng nữa. Nội con Red Dead thôi. Red Dead là cách đây cũng mấy năm rồi. Con 2060 chạy Red Dead không nổi nha. 2060 chạy Red Dead chạy giật gì giật luôn. Hoặc là 2060 chạy con Tomb Raider, Shadow of Tomb Raider chạy không nổi luôn. Có cái vụ gì đây? Vụ án đường phố nè. Vụ là gì đây? Vụ án này ở ngoài đây. Trên mái nhà kìa, hắn đeo mặt nạ. Bắt gặp hắn ta đang xô một người xô người vào tôi. Ui, nó nổ súng rồi, mình phải nổ súng theo nó rồi. Ôi, hạ gục nghi phạm. Đầu hàng đi. Đâu rồi, nó đâu rồi? Từ từ. Mình lên, ông có thể bắt kịp hắn, đúng rồi, chắc rồi. Ôi, nó bắn kìa. Tụi người bắn nó không ta? Sợ mấy cù quẹo này lắm. Now, Rồi. are we gonna make a bargain or what?
How long do you think you can hold Nó out? bắt con tin rồi. Rồi. You want to back off right now. Này thì nghi phạm. Ghê không? Ngay đầu. Nhưng là có tâm. Ở ngoài đường cái gì ở chết luôn rồi. Còn bản là nó dễ xuống người ta, nó giết luôn. Đi tiếp. Nhớ hồi trước tôi lên 2 con 6 công chơi phải giảm đồ họa xuống mới livestream được. Hồi trước tôi cũng có xài 2 con 6 không rồi. That you, Bukowski? Go on through. Parking lot straight ahead. I need to get back to work, officer. The detectives are here now. You repeat to them what you told me. I did the right thing by calling this in. I'm just a working stick. Just give them your story and you'll be all right. Mình là thanh tra cảnh sát. This is your first case, Phelps. It's okay to admit it if you're stumped. If you don't know what to do next, just come talk to Vụ me. này vụ đầu tiên của mình. We'll see what we can figure out. Nếu cái nào không được thì hỏi tôi. You're okay. Nguyên cái gì? Dạ được racing, racing. I'm Officer Hart. Phelps, traffic. What have you got? Abandoned car, probably stolen. The solid citizen is Nate Wilkie. He called it in. What gives with the corner? There's blood all over the interior. Someone's copped the full Broderick, but no stiff as yet. Không có cái xác nào cả, chỉ là xe máu thôi. The car is registered to an Adrian Black, just north of Bunker Hill. All right, we'll take a look around. I'll keep Mr. Wilkie talking, but don't make him wait too long. He's the restless type. Máy hơi sốt ruột. Nice day for it. How long you gonna keep me here, sir? Từ từ đó. Có tôi đi. Tôi nói chuyện với ổng liền từ từ đó. Mình cớp chiếc xe. I've got a mystery sample waiting at the lab. Gì đây? Practical Joker says contaminated soil. My guess. Mr. F. Morgan picked up a live. Chở một con lợn sống. Thì máu của con lợn sống của ông Trần. Máu con lợn ông Trần. Để xuống. Mở lớp. Này cái chắc vô dụng. Chìa khóa. Hết rồi, 2 cái này thôi. Edit video. Edit video là còn có chip nữa. Còn máu không vậy. Victim looks to have lost a lot of Nạn nhân blood. có vẻ mất nhiều máu. Gì đây? Có hình nè. Rồi mặt Giang vậy? Happier times, I guess. Chắc là lúc hạnh phúc. Cái bóng này hoài. Bà đó hơi ghê quá. Này là gì? 32 years old, married. 32 tuổi, đã kết hôn.
What was he doing out here? Có hiệu kìa. Stenzel glasses. Home repaired by the look of it. Tôi thấy anh mối đã rồi, hỏi lần một. Ống nước. Ôi cái này chắc đập đầu quá. Brand name might give us something to go on. Coi lại đầu mối, xe bị bỏ lại, tên nhạc bị bỏ lại, cái đường ray, vết máu, nó báo tinh tế bên trong. Hóa đơn con lợn này nè, mua con lợn, hóa đơn mua con lợn hơi, có tên nè, Morgan, ví hình như cũng là tên là Morgan luôn. Adam Black, kính cửa hàng kính nhưng mà được sửa lại, cho thấy được sửa lại tại nhà đi chứ. Thôi được rồi, tới đó hỏi rồi. Thì tôi thấy đó, giờ nếu mà ông đầu tư vậy phải đầu tư chip nữa kìa, còn không để dành tiền đi, gọi là xong rồi mình lên đời một lần luôn, bán cái cũ mua cái mới luôn, bán cho gọi là mình lên chip, lên mem với lên hạt đồ họa luôn, chứ đừng có lên lắc nhắc, nó vừa tốn tiền. Không lên như vậy á, người ta mua một lần nhiều nó giảm giá nữa. Sir, I'm Detective Phelps. Name's Nate Wilkie. You found the vehicle? Sure. Saw it just sitting there. Strange place to be parking your car. Figured I'd better take a look. And then I saw all the blood. So I called the police. Từ từ đã hỏi cái câu đầu đó. Tại sao ông lại tới đây hiện trường? Tôi làm việc ở mấy đường ray. Chắc thiệt mà ông này không có làm gì đâu mà không có thiệt. Did you see anybody else in the yard? Maybe somebody hanging around the car? Nope. I hadn't seen a soul all day till you boys turned up. Cái tôi cũng không thấy ma nào khi anh thấy. Do you know Adrian Black, Mr. Wilkie? No, sir. That ain't a name I'm familiar with. Tôi nhìn mặt ông cái. Thiệt lắm, không có đá mắt gì hết trơn á. Chắc nói thật rồi. You ever seen the car before? Ông đã thấy xe này bao giờ? Bao giờ chưa? A couple of nights ago, it was over there in the parking lot. I know most of the cars are parked here regular, so it kind of stood out. The wallet by the car. Was there anything in it when you arrived? You accusing me of something, mister? Ông có lục ví không? Có chắc rồi, nhìn mặt kìa. Nhưng mà mình không có cái để mình buộc tội ổng. Tôi chỉ nghi ngờ thôi. Do you want the patrolman to hold you down while we turn out your pockets, Mr. Wilkie? Hồi nãy ông lục túi chắc luôn. Tôi đã lục cái ví đó. Not that I was gonna steal anything. Maybe I took a look. But there weren't no money in there.
Not even chain. Không còn xu nào trong ví cả. Biết ngay giống We found a steel pipe with blood. mình không có đủ gọi là bằng chứng là mình chỉ nghi ngờ không thôi, rồi lòi ra liền, mình hù cái là rồi la. No, sir. I went straight for the law when I saw the car was full of blood. Này nói thiệt rồi. Đâu gì rồi phải nói dối. When you saw the blood, was it wet, bright red, or darker like it is now? Darker, I'd say. Looked dry already. Lúc này thấy là máu cũng có khô rồi. Thank you for your help, Mr. Wilkie. We'll contact your employer if we need anything more from you. If you have to, I guess. I can't really spend no more time over this. Somebody's got to inform the wife, Phelps. If you're done here, we'll head over there now. Photo up nha mọi người, tiếng rưỡi rồi. Bữa sau mình phá vụ án này. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. See you up đây. Bye bye. Một chút xíu khoảng cỡ tới 7 giờ 7:15 mình sẽ live tiếp.